Chu Nguyên Chương từ một người ăn xin trở thành hoàng đế. 3 lý do này là chìa khóa thành công của ông. Có xuất thân trong một gia đình bần nông để có thể có được thiên hạ. Ngoài sự trợ giúp của những người huynh đệ vào sinh ra tử, ông còn biết trọng dụng nhân tài và quan trọng hơn là ông đại diện cho muôn vàn con người bị áp bức. Chu Nguyên Chương là vị hoàng đế khai quốc của vương triều nhà Minh trong lịch sử Trung Quốc, trị vì từ năm 1368 đến 1398. Các sử gia gọi thời kỳ cai trị của ông là Hồng Vũ Chi Trị và ông được xem như là một trong các hoàng đế vĩ đại nhất của Trung Quốc nhờ các công trạng của mình với đất nước. Chu Nguyên Chương được coi là một trong những vị hoàng đế có xuất thân khiêm nhường nhất trong lịch sử Trung Hoa. Ông sinh trưởng trong một gia đình nghèo khó, từ nhỏ đã phải làm ruộng, chăn trâu, thậm chí có lúc còn làm hòa thượng, ăn mày. Có xuất thân trong một gia đình bần nông để có thể có được thiên hạ. Dưới đây là các lý do giúp Chu Nguyên Chương lên ngôi hoàng đế. 1. Huynh đệ vào sinh ra tử, hết lòng hỗ trợ. Năm 16 tuổi, Chu Nguyên Chương đi chăn súc thuê nhưng không lâu sau đã bị chủ đuổi vì dám lén thui một con gia súc trong đàn để ăn. Cũng cùng năm đó, một bệnh dịch đã cướp đi sinh mạng của cha mẹ và anh chị của ông, khiến ông phải tá túc làm sư trong một ngôi chùa. Tuy nhiên, do chùa cũng không thể nuôi hết các sư nên ông phải rời chùa, đi ăn mày kiếm miếng cơm lót dạ trong vòng 3 năm. Sau đó, ông lại trở về chùa làm sư trong 3 năm nữa và trong thời gian này ông mới bắt đầu học đọc và viết. Năm 1352, khi khí vận triều nguyên sắp tận, Chu Nguyên Chương gia nhập Hồng Cân quân quân khăn đỏ của Quách Tử Hưng, được Tử Hưng tin cậy, nhậm chức tạ phó nguyên soái nghĩa quân. Trong mọi trận chiến, Chu Nguyên Chương luôn có thể dựa vào trí tuệ của bản thân để giành lấy chiến thắng. Sau đó, từ một kẻ vô danh tiểu tốt, Chu Nguyên Chương đã trở thành người đứng đầu quân doanh, xuất quân bắc phạt. 2. Chu Nguyên Chương sử dụng trí tuệ thông minh để dùng người. Khả năng dùng con người của Chu Nguyên Chương vẫn rất tốt. Những vị công thần được Chu Nguyên Chương coi trọng vốn không phải là những người quá nổi tiếng tài giỏi. Ông biết những người này cần gì, làm thế nào những người này có thể làm việc dưới sự chỉ huy của ông, ai có thể làm nhiều hơn với ít hơn và ai phù hợp với công việc này hơn. Đó cũng là lý do vì sao Chu Nguyên Chương có thể trở thành thủ lĩnh của những người này. Từ Đa, Đương Hề, Thường Ngộ Xuân đều là những vị tướng giỏi. Trong số những người này, một số người có địa vị cao hơn Chu Nguyên Chương, nhưng họ vẫn có thể nghe theo lời của ông. Đó chẳng phải là lý do sao? Nếu bạn muốn những người này phục tùng mình, bạn không chỉ cần những người này phải nghe lời, mà quan trọng hơn là phải đối xử với họ một cách chân thành. Đây là điều mà một nhà lãnh đạo nên làm. Chỉ bằng cách sử dụng tài năng có thể phát huy hết sức mạnh thực sự của một người, nhưng có thể phát hiện ra những điều này mới là điều quan trọng nhất. Nếu Chu Nguyên Chương không phát hiện ra khả năng của những người này, thì sẽ không có việc thành lập triều đại nhà Minh. 3. Sự ủng hộ của bá tính là chìa khóa thành công lớn nhất của Chu Nguyên Chương. Xuất thân trong gia đình nông dân nghèo, Chu Nguyên Chương đương nhiên biết rằng người dân đã phải chịu cực khổ như thế nào. Ngay cả khi trở thành tướng quân, ông cũng không quên mình là một người nông dân, cũng không quên rằng trên thế giới này còn có rất nhiều người cũng không đủ ăn, mặc không đủ ấm. Chiến tranh liên miên, thiên tai đã khiến cuộc sống của những người dân nghèo ngày một nghèo hơn. Chỉ có thống nhất đất nước thì mới có sự hòa bình và người dân mới có thể sống và làm việc trong thời bình. Tháng Giêng năm 1368, Chu Nguyên Chương xưng đế, khai quốc vương triều nhà Minh. Cùng năm đó, ông công phá đại đô Bắc Kinh, lật đổ nhà Nguyên, từng bước thực hiện thống nhất đất nước. Video chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới Xe Hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video khác nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.